Hiền Minh xin chào tất cả các bạn thân mến. Vậy là một mùa xuân mới đang dần gõ cửa mọi nhà với bao niềm vui hân hoan, phấn khởi đang tràn ngập khắp nơi. Trong không khí náo nức của mùa xuân đang đến thật gần, Hiền Minh xin chúc tất cả các bạn tuổi Hoa một năm mới với nhiều may mắn, an lành, gặt hái được những kết quả học tập cao nhất. Và đặc biệt, hãy luôn cùng đồng hành cùng Hiền Minh trong mỗi số phát sóng của tạp chí Tuổi Hoa hàng tuần các bạn nhé. Trong chương trình hôm nay, mời các bạn cùng đến với những nội dung chính sau đây. Hội thi thể thao học đường năm học 2022-2023, giữ gìn văn hóa nhân dân trong trường học. Bài học qua cuốn sách Đi học là niềm vui. Các bạn thân mến, đối với tuổi Hoa chúng mình, việc đến trường không chỉ là học tập, có thêm kiến thức, mà việc rèn luyện thể dục thể thao nhằm bảo vệ sức khỏe cũng vô cùng quan trọng các bạn ạ. Để duy trì và nâng cao chất lượng phong trào thể dục thể thao học đường, vừa qua, Phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Quảng Trị đã tổ chức Hội thi thể thao học đường năm học 2022-2023. Tham dự hội thao thể thao học đường năm học 2022-2023 có gần 300 vận động viên đến từ 7 đơn vị trường học trên địa bàn thị xã. Các vận động viên tham gia tranh tài ở 16 nội dung thi đấu thuộc 4 môn thi gồm bóng đá, đá cầu, cầu lông và điền kinh. Các đội tham gia giải lần này có sự đầu tư, luyện tập chu đáo, thể hiện cao về chất lượng chuyên môn. Các vận động viên thi đấu hết mình với tinh thần đoàn kết, trung thực, giao lưu học hỏi lẫn nhau, trình diễn, cống hiến cho khán giả những pha bóng hay, pha cầu đẹp mắt, đầy kỹ thuật, chiến thuật và nhiều trận đấu kịch tính, hấp dẫn với chất lượng chuyên môn cao. Hội thao là dịp các bạn học sinh ở các trường học được giao lưu học hỏi kinh nghiệm trong học tập, rèn luyện thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe, phát triển thể chất, góp phần thúc đẩy phong trào luyện tập thể dục thể thao trong nhà trường. Nhằm hình thành thói quen đọc sách cho các bạn học sinh ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, hiện nay tại các chi đội trong các trường học đã xây dựng mô hình tủ sách lớp học. Qua đó, góp phần xây dựng kỹ năng và phong trào đọc sách, phát triển năng lực tự học, khả năng sáng tạo cho mỗi cá nhân. Nếu như trước đây, khi muốn đọc sách, mỗi bạn học sinh phải tự lên thư viện mượn sách, thì giờ đây, tủ sách có sẵn trong lớp đủ các thể loại từ sách tham khảo tới sách khoa học, lịch sử, kỹ năng sống, văn học, ngoại ngữ, tùy theo từng khối và lớp học để bố trí các loại sách sao cho các bạn dễ tiếp cận loại sách mình cần và yêu thích. Ngoài việc nhà trường cung cấp một số đầu sách thì tủ sách lớp học được xây dựng trên tinh thần của mỗi cá nhân quyên góp ủng hộ. Từ khi có tủ sách lớp học với nhiều đầu sách phong phú, các bạn có thể chủ động thời gian đọc sách cũng như lựa chọn những cuốn sách mình cần, từ đó hiểu được nhiều hơn những kiến thức về lịch sử văn hóa khắp nơi trên thế giới mà có nhiều kiến thức nâng cao không có trong sách giáo khoa. Các bạn biết không, cùng với việc tạo không gian xanh gần gũi với môi trường, thời gian gần đây, những chiếc thùng rác bắt mắt, thân thiện được đặt tại trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc, thành phố Đông Hà đang góp phần tích cực vào việc xây dựng ý thức bảo vệ môi trường cho các bạn học sinh và giáo viên của nhà trường. Với mục đích xây dựng và hình thành một môi trường học thân thiện, môi trường xanh, đồng thời giáo dục cho học sinh ý thức bảo vệ môi trường, nhà trường đã thực hiện nhiều ý tưởng và biện pháp, trong đó thiết kế nên nhiều thùng rác thân thiện. Theo đó, những thùng rác tại đây được chế tạo nên từ những nguyên liệu tái chế, vừa đẹp mắt, vừa thân thiện với môi trường. Từ khi có thùng rác, mỗi bạn học sinh ai cũng có kiến thức phân loại rác rồi nhặt bỏ rác vào thùng. Hy vọng với những việc làm nhỏ của các bạn sẽ góp phần lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường, giúp mỗi bạn nhận thức sâu sắc hơn về việc bỏ rác đúng nơi quy định, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường gắn với trách nhiệm, ứng xử có văn hóa với môi trường, làm cho cảnh quan trường lớp ngày càng xanh, sạch sáng hơn. Tuổi Hoa thân mến, dân ca là loại hình âm nhạc dân gian có mặt từ lâu đời của dân lao động ngày trước. Đối với vùng đất Quảng Trị, dân ca vốn phong phú với nhiều làn điệu, mang nhiều ý nghĩa giáo dục sâu sắc và trở thành loại hình văn nghệ nhân gian độc đáo của cha ông ta ngày trước. Trải qua bao nhiêu biến cố thăng trầm của lịch sử, dân ca là nhịp cầu thời gian để mỗi người dân đất Việt trở về với cội nguồn của ông cha. Chính vì vậy, với trường tiểu học Sông Hiếu, thành phố Đông Hà đưa dân ca vào trường học là một trong những cách thức quan trọng để giảng dạy và giáo dục lòng yêu mến, tự hào với những di sản âm nhạc dân gian nói riêng, văn hóa nhân gian nói chung.
Từ đầu năm học này, với mục đích giúp cho các bạn học sinh yêu mến và biết hơn về loại hình dân ca, trường tiểu học Sông Hiếu đã thành lập câu lạc bộ dân ca trong trường học với sự tham gia của gần 40 thành viên gồm cả thầy và trò. Dưới sự chỉ dạy của các cô giáo, dạy hát dân ca, những người yêu mến và tâm huyết với việc trao truyền tình yêu dân ca cho học trò, các thành viên của câu lạc bộ luôn chăm chú lắng nghe và hào hứng hát theo. Đối với các bạn trường tiểu học Sông Hiếu, từ trước đến nay, chỉ biết đến những câu hát dân ca qua các phương tiện thông tin đại chúng, nay được làm quen và học hát dân ca ngay tại trường học của mình là điều vô cùng mới lạ và thú vị. Em rất là yêu là các làn điệu dân ca, đặc biệt là các làn điệu dân ca của Quảng Trị, bởi vì nó rất là miệt mài, sâu lắng và đậm chất dân gian. Từ đó em thêm yêu quý quê hương Quảng Trị nhiều hơn. Khi mới tham gia, em cảm thấy rất hào hứng và vui vẻ. Lúc đầu có một chút khó khăn nhưng em đã cố gắng học theo các cô dạy. Và bây giờ em đã tự tin hát các bài dân ca của Bình Trị Thiên. Dân ca là một di sản văn hóa quý báu của dân tộc, được kết thành qua quá trình lao động, sản xuất và sinh hoạt của người dân lao động qua bao thế hệ. Đó không chỉ là đơn thuần là loại hình âm nhạc dân gian truyền thống, mà ẩn sâu trong mỗi bài hát là những ý nghĩa giáo dục của cha ông ta được đúc kết qua nhiều thế hệ. Thông qua các làn điệu dân ca, giúp các bạn hiểu và yêu hơn những câu hát dân ca quê mình. Em rất thích khi được tham gia câu lạc bộ của trường. Em được biết nhiều làn điệu dân ca, hò dạ gạo, hò hụi, lý ngựa ô, hò mái nhì. Em sẽ tích cực tham gia câu lạc bộ để góp phần gìn giữ nét đẹp quê hương. Để giúp cho các bạn học sinh biết đến các làn điệu dân ca của quê hương, trong quá trình truyền dạy cho các em, các cô giáo dân ca của câu lạc bộ luôn tìm tòi các làn điệu dân ca Quảng Trị ngọt ngào, gần gũi với đời sống của nhân dân lao động. Với tình yêu dân ca, các cô đã vận dụng những phương pháp giảng dạy vào trong mỗi buổi sinh hoạt của câu lạc bộ để khơi gợi tình yêu dân ca cho các thành viên, giúp các bạn dễ nhớ và dễ thuộc. Chúng tôi thì rất là yêu các cái làn điệu dân ca, và đặc biệt là cái dân ca Bình Trị Thiên, trong đó có dân ca Quảng Trị của mình. Thì từ cái nhiệt huyết đó thì tôi cũng muốn truyền tải cái tinh thần dân ca đến với cái môi trường học đường, với các đồng chí đồng nghiệp giáo viên, và cũng như là tất cả các em học sinh trong trường của mình, và cũng từ đó cũng mong cái điều đó lan tỏa đến nhiều nữa các trường bạn nữa. Cái đặc điểm của dân ca là dễ nhớ, dễ thuộc, cho tôi lựa chọn những giai điệu mà nó quen thuộc, rồi là gần gũi với các em, rồi những giai điệu nó đơn giản về tiết tấu, về phách, về nhịp. Để thêm vào đó, tôi cũng tham khảo thêm ý kiến của các giáo viên dạy nhạc, rồi một số giáo viên mà có năng khiếu ở trong trường. Từ đó là chúng tôi lựa chọn một cái phương pháp để dạy cho các em nắm bắt được các cái phách nhịp, các tiết tấu hoàn hảo hơn. Từ xa xưa, cha ông ta đã sáng tạo ra nhiều loại hình văn hóa dân gian độc đáo. Cùng với dân ca thì còn có các trò chơi dân gian đã góp phần tạo nên sự đa dạng và đặc sắc của văn hóa cổ truyền dân tộc. Xuất phát từ thực tế ấy, thời gian gần đây, trong những giờ học ngoài khóa, Liên đội trường tiểu học Sông Hiếu còn xây dựng mô hình trò chơi dân gian trong trường học để các bạn học sinh tham gia. Những trò chơi dân gian được triển khai ở đây chủ yếu là những trò chơi đơn giản, dễ chơi như nhảy lò cò, nhảy dây, chơi ô ăn quan, giúp mỗi bạn dễ dàng hòa nhập vào cuộc chơi. Ngoài những giờ học căng thẳng trên lớp, và cháu còn được tham gia những trải nghiệm, tham gia những trò chơi dân gian như thế này. Cháu cảm thấy rất vui và hào hứng. Những trò chơi này đậm nét, giản dị, mộc mạc của quê hương, thể hiện tinh thần đoàn kết và yêu thương giữa bạn bè. Trò chơi dân gian không đơn thuần là trò chơi của con trẻ mà chứa đựng cả một nền văn hóa độc đáo và giàu bản sắc. Đối với các bạn trường tiểu học Sông Hiếu, sau những giờ học căng thẳng trên lớp, trò chơi dân gian sẽ là những món ăn tinh thần bổ ích,
Sảng khoái không chỉ rèn luyện sức khỏe, khả năng, kỹ năng ứng xử các tình huống trong cuộc sống, mà còn giúp mỗi bạn không sa vào các trò chơi trực tuyến trên mạng Internet. Trò chơi có thể chơi với tất cả các khối lớp, không phân biệt lứa tuổi. Từ đây giúp các bạn được giao lưu, kết bạn, trở thành những người bạn mới của nhau, giúp đỡ nhau trong cả học tập lẫn cuộc sống hàng ngày. Có thể thấy, trong một thời gian triển khai tại trường học, mô hình câu lạc bộ dân ca hay trò chơi dân gian của liên đội trường tiểu học Sông Hiếu đã thu hút sự tham gia và hứng thú của thầy và trò. Đây là những hoạt động ngoài khóa bổ ích và lý thú vừa giúp các bạn vận động sau mỗi giờ lên lớp, lại có ý nghĩa giáo dục cội nguồn văn hóa của cha ông. Qua những hoạt động ấy, không chỉ giúp khôi phục văn hóa cổ truyền mà còn tạo điều kiện cho các bạn được tham gia nhiều hoạt động vui chơi, giải trí lên men trong cuộc sống hiện đại ngày nay, góp phần tích cực trong việc triển khai phong trào thi đua xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực. Cờ hoa thân mến, với chúng mình, được đến trường học tập là một niềm hạnh phúc lớn phải không nào? Ở đây chúng ta được gặp gỡ thầy cô, bạn bè, có thêm nhiều kiến thức qua những trang sách, những bài giảng và bài học ý nghĩa. Thế nhưng, để học tập thật tốt, đạt được nhiều kết quả cao trong học tập, thì mỗi bạn học sinh cần phải nỗ lực, vượt khó để sắp xếp thời gian học tập và phương pháp đấy các bạn ạ. Đó cũng là những chia sẻ được tác giả Đào Nhiên Nhiên thể hiện trong cuốn sách Đi học là niềm vui. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng Thiện Minh tìm hiểu những bài học ý nghĩa qua tác phẩm này trong tiểu mục giới thiệu sách tuần này các bạn nhé. Cuốn sách Đi học là niềm vui là một trong 10 cuốn sách thuộc bộ truyện Nhật ký trưởng thành của đứa con ngoan. Sách được viết bởi tác giả Đào Nhiên Nhiên do nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam in ấn và phát hành năm 2021. Cuốn sách dày 103 trang, gồm 5 chương khác nhau từ chỉ cần chúng ta chuyên tâm học hành, việc học cũng rất vui, phương pháp rất quan trọng, quản lý tốt thời gian hiện có, đến học tập có thể thay đổi số phận. Một chương là những câu chuyện ngắn, thú vị, sinh động, dễ đọc và dễ hiểu được tác giả chia sẻ như những bài học kỹ năng sống ý nghĩa, giúp người đọc có thêm nhiều thông điệp ý nghĩa. Khi khó khăn sẽ luôn có biện pháp khắc phục. Học tập tuy vất vả, nhưng chúng ta sẽ tìm thấy được niềm vui trong đó, cũng như đặt ra các mục tiêu phấn đấu trên con đường học tập. Sau khi đọc xong quyển sách Đi học là niềm vui này, em cảm thấy em đã đặt ra những mục tiêu lớn để phấn đấu, biết quản lý tốt thời gian học tập, có những phương pháp học tập mới. Em sẽ cố gắng để đạt được học sinh xuất sắc trong năm học này. Cuộc sống có biết bao điều kỳ diệu, luôn ban tặng cho ta nhiều thú vị, nhiều bất ngờ. Nó cho ta cảm giác bình yên và vui vẻ, mở ra cho ta một thế giới mới để khám phá. Nhưng điều hạnh phúc hơn cả là khi ta được cắp sách đến trường. Với nội dung được chia sẻ trong 5 chương, mỗi nhân vật, mỗi câu chuyện trong cuốn sách Đi học là niềm vui đều có thế giới nội tâm của mình. Có những điều đáng để học tập, suy ngẫm. Qua mỗi chương viết sẽ giúp người đọc học tập kỹ năng sống, nhìn nhận vấn đề tốt hơn. Ở đây, mọi người không chỉ được thưởng thức những câu chuyện thú vị mà còn có thể vun đắp trí thức qua những bài học mà tác giả gửi gắm. Dù bất cứ hoàn cảnh nào, mọi người cũng nên tự đặt ra một mục tiêu làm động lực để phấn đấu, chọn cho mình một con đường đi đúng đắn và phù hợp. Con đường ấy có thể nhiều khó khăn, nhưng chỉ cần chúng ta nỗ lực, phấn đấu, tìm cách vượt qua thì khó khăn sẽ lùi về phía sau. Trí thức loài người mênh mông như biển cả, mỗi người chúng ta chỉ cần một hạt cát nhỏ bé trong cái đại dương bao la ấy mà thôi. Giờ chúng ta có miệt mài học tập suốt cả cuộc đời thì cũng chưa bao giờ khám phá hết kho tàng kiến thức của nhân loại. Đi học là niềm vui là một câu chuyện nhỏ chứa đầy năng lượng tích cực để truyền tải đến mọi người. Chúng ta hãy tìm đọc ngay cuốn sách Đi học là niềm vui để suy ngẫm, để trải nghiệm, để tìm kiếm động lực phấn đấu cho mình các bạn nhé. Các bạn thân mến, từ lâu, tầm xuân đã được coi như một loài hoa biểu trưng cho ngày Tết. Những cành tầm xuân với thân hình mềm mại, sắc màu rực rỡ là dấu hiệu báo cho nhà nhà biết mùa xuân đang đến thật gần. Một lần nữa, Khiển Minh chúc tất cả các bạn đón một mùa xuân mới ấm áp bên gia đình, người thân và đặc biệt gặt hái được nhiều kết quả học tập thật tốt các bạn nhé. Còn bây giờ, Khiển Minh xin chào và hẹn gặp lại các bạn.